Xin chào các bạn. Thời còn đến trường, chúng tôi chỉ phải học nửa ngày và ban sáng học buổi chiều. Vì thế, chúng tôi sẽ có thời gian nửa ngày để chơi và làm bài tập ở nhà. Ngày đó, trên đường đi học về, tôi thấy ngoài trời trong xanh và có những cơn gió mát, rất lý tưởng để làm con diều chơi. Về đến nhà, tôi bỏ cặp xuống rồi lấy ra một quyển vở. Ta sẽ mở đến giữa và lấy một tờ từ nhiều quyển vở khác nhau. Vì làm như vậy, những quyển vở sẽ không bị xẹp đi và trông nó vẫn mới y nguyên để còn học. Khi đã có vài tờ giấy, tôi sẽ lấy một tờ xếp từ một bên mép qua, sao cho hai cạnh này được thẳng với nhau, từ dưới lên trên. Đồng thời dùng tay đè theo phần cong ở bên để nó có một đường xếp riêng biệt. Sau đó, tôi cắt phần dư ở dưới đi để có một hình vuông với một đường xéo ở giữa. Tiếp theo, tôi đi ra bụi tre gần nhà, tìm lấy một đoạn tre ngắn chẻ ra thành hai thanh nhỏ, rồi gọt cho nó thật đều, một thanh thẳng bằng với đường xéo trên tờ giấy và thanh khác để cong được bằng với hai mép của tờ giấy. Để những khung này được dán cố định lại, tôi lấy phần giấy dư lúc trước, cắt thành những mảnh nhỏ với chiều rộng cỡ 3cm và chiều dài khoảng 5cm. Sau đó, tôi sẽ đi lấy một ít cơm nguội để làm keo. Ta dùng vài hạt cơm thoa đều lên mảnh giấy nhỏ, rồi dán nó vào phía dưới thanh thẳng. Ta tiếp tục dán phía trên và dán thêm ở ngay chính giữa. Tiếp theo, tôi dán nó ở bên mép và một đầu của thanh cong, chờ một lúc cho nó khô đi, rồi bẻ cong phần bên kia, dán vào bên mép còn lại. Ta cũng dán thêm hai miếng ở bên trên thanh cong để nó được dính chắc chắn. Phần đầu diều đã xong, bây giờ sẽ làm đuôi cho diều. Tôi lấy tờ giấy đôi cắt thành những mảnh dài với chiều rộng khoảng 3 hàng. Với đầu diều này, tôi sẽ làm 9 mảnh giấy cho mỗi đuôi. Để nối chúng lại với nhau, tôi thoa cơm vào miếng này rồi đặt miếng kia lên trên. Ta tiếp tục dán những miếng còn lại với nhau. Ở đây tôi đã dán được hai đuôi bằng nhau như bạn đang thấy. Sau đó, tôi thoa cơm vào một đuôi khoảng 5cm rồi đặt đuôi kia lên và dán nó vào phía dưới đầu diều. Như thế ta đã có một con diều đã có thể bay được. Nhưng để nó đẹp hơn, tôi cắt thêm 6 mảnh giấy dài có hai hàng rồi nối 3 mảnh thành một phần và dán chúng vào hai bên mép. Chỗ này chúng tôi hay gọi là tai vì nó được nằm ở hai bên đầu của con diều. Bây giờ ta sẽ nối dây cho nó. Ngày đó, tôi hay lấy lon sữa bò cũ đã sử dụng hết sữa bên trong rồi lột lớp vỏ bên ngoài đi. Sau đó tôi đi vô nhà tìm lấy quần chỉ may của mẹ. Ta sẽ lấy đầu dây rồi buộc vào lon và quấn thành nhiều vòng cho đến khi đủ một lượng dây mong muốn. Bây giờ ta sẽ buộc dây vào diều theo cách lấy một xiên trên nhỏ, chặt xéo để được một đầu nhọn, rồi thành hai lỗ phía trên tại điểm giao nhau và hai lỗ phía dưới như bạn đang thấy ở đây. Ta sẽ xỏ dây qua, vòng dây ngược trở lại, rồi buộc lại ở một đầu. Tôi sẽ để dây trùng một đoạn, dài gấp đôi khoảng cách giữa hai lỗ đã tạo trên thân diều rồi mới buộc đầu còn lại. Sau đó, ta sẽ căn dây trùng này lại tới vị trí ở ngay ngón tay như bạn đang thấy ở đây, rồi thắt nút dây ngay tại chỗ đó. Cuối cùng, ta sẽ nối dây từ lon vào vòng dây này. Tất cả đã xong, ta sẽ đem nó ra bãi đất trống để thả. Dưới trời rộng mênh mông và gió mát, tôi sẽ đưa con diều lên hứng gió. Khi đón được nhiều gió, con diều sẽ bay lên. Ta cầm dây thả từ từ cho con diều bay cao và xa hơn nữa. Thỉnh thoảng tôi cũng sẽ dừng lại, giật giật cho dây được căng ra. Vì nếu thả nhanh quá, dây sẽ bị trùng, diều sẽ không đón được gió và dễ bị rơi xuống. Khi diều đã bay đến một độ cao mong muốn, tôi hay nhìn theo diều bay trong gió với cảm giác rất vui sướng. Nhưng lúc diều đang bay cao, chúng tôi lại xé những miếng dây nhỏ, xong viết vào đó một điều ước, rồi quấn vào dây diều, gặp gió nó sẽ lao vút đi. Có khi nó leo lên tới trên con diều. Trò này chúng tôi hay gọi là đưa thư về trời. Ngày đó chúng tôi hay nói với nhau rằng khi viết một điều ước mà nó bay lên tới trên diều, nghĩa là đã bay lên tới trời. Ông trời sẽ đọc được điều ước này và sẽ giúp chúng tôi thực hiện nó. Ở quê tôi, rất nhiều bạn có thể tự làm một con diều giống như vậy. Để gây được một ấn tượng riêng, chúng tôi lại thích thiết kế con diều theo nhiều kiểu khác nhau. Có bạn thích làm con diều của mình mang một chiếc đuôi dài to bản, kèm theo chiếc tay ngắn ở hai bên. Khi cho diều bay, nhìn nó giống như con cá lòng tong đang bơi lội trên bầu trời. Bạn khác lại muốn con diều của mình có 3 cái đuôi, gồm một đuôi thật dài ở giữa và hai bên với đuôi ngắn hơn, cộng thêm cái tai rất dài nằm ở hai bên đầu diều. Lúc nó đang bay, bạn thấy nó giống như một con bạch tuộc với những xúc tu dài đang ngoe ngoẩy, nhìn khá thú vị. Còn tôi thích một con diều có đuôi hình vòng tròn nối dài vào nhau, trông nó y như một sợi xích vậy và không có những cái tai ở đầu diều. Khi thả con diều này bay, bạn sẽ thấy chuyển động của nó giống như một con rắn đang từ từ bò lên trời. Trong thời gian đó, khi các bạn thấy con diều của ai đang bay ở phía xa, "Ê, tụi bay ơi, thằng An đang thả diều bên góc kia kìa bay." "Đâu đâu?" "Ừ đúng rồi,
Nói chứ ai, vì đây là đặc điểm riêng của từng người nên các bạn của tôi rất dễ nhận ra nhau dù đang ở một khoảng cách rất xa. Sau một thời gian nhìn ngắm những con diều bay lượn trong gió trên bầu trời xanh, chúng tôi cảm thấy rất vui vì đã tự mình làm được. Con diều rất đẹp và bay cao. Khi không muốn thả nữa, tôi sẽ thu dây lại, mang diều về cất đi để những ngày sau còn thả tiếp.